Bất phân thắng bại, giằng co quyết liệt, dù bế tắc nhưng không hàng phục. Thế trận ở Bakhmut vẫn tiếp tục nóng. Nga tấn công Bakhmut ồ ạt, liệu Ukraine có lợi thế bất ngờ khi xuân sang? Giữa lúc ấy, Ukraine tuyên bố chặn đứng 170 cuộc tấn công của Nga trong 24 giờ. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh, Nga có thể đang tăng cường chiến dịch cờ giả. Đáng chú ý, Ngoại trưởng Ukraine nêu 5 thất bại của Nga sau hơn 1 năm chiến dịch quân sự. Ở diễn biến khác, Mỹ điều máy bay tận thế đến châu Âu sau khi Nga đình chỉ hiệp ước vũ khí hạt nhân. Cựu quan chức Hoa Kỳ cảnh báo xung đột Mỹ-Trung có thể bùng nổ vào 2 năm tới. Tướng hàng đầu Hàn Quốc giám sát cuộc tập trận với Mỹ, kêu gọi thúc đẩy khả năng tấn công chính xác. Anh chỉ trích hành động tuyển cựu phi công quân sự phương Tây của Trung Quốc. Một số tin tức xã hội đáng quan tâm, Hải quân Anh thu giữ vũ khí buôn lậu của Iran ở vùng vịnh. Người đàn ông Mỹ bị bắt sau khi mang thiết bị gây nổ ở sân bay Pennsylvania. Người dân Hy Lạp biểu tình sau vụ tai nạn đường sắt thương tâm. Cựu chiến binh Israel nghĩ ra cách độc đáo để phản đối cải cách tư pháp của chính phủ. Tin giải trí, Mexico đánh dấu kỷ niệm 45 năm phát hiện tác phẩm điêu khắc nữ thần mặt trăng. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình tin quốc tế phát sóng ngày 3 tháng 3. Thưa quý vị, hơn 1 năm sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine, cục diện chiến trường rơi vào bế tắc, hai bên giằng co bất phân thắng bại ở nhiều mặt trận, với những cuộc giao tranh tiêu hao đẫm máu, đặc biệt là pháo đài Bakhmut. Theo đài Sky News ngày 2 tháng 3, Bộ Quốc phòng Anh nhận định điều kiện đất bùn lầy do băng tan sau mùa đông có thể mang lại lợi thế cho lực lượng phòng thủ của Ukraine trong cuộc giao tranh với Nga quanh chiến địa Bakhmut. Cụ thể, các điều kiện ở Ukraine sẽ hạn chế khả năng di chuyển của các xe bọc thép hạng nặng, theo Bộ Quốc phòng Anh. Trong khi đó, nhiệt độ đất ngày càng tăng lên và điều kiện thời tiết ấm hơn mức trung bình cũng được dự báo trong thời gian tới. Gần như chắc chắn vào cuối tháng 3, hoạt động di chuyển sẽ trở nên vô cùng khó khăn sau đợt tan băng, Bộ Quốc phòng Anh nhận định. Theo đó, điều này sẽ tạo thêm ma sát cho các hoạt động trên bộ và cản trở di chuyển của các phương tiện bọc thép hạng nặng. Hiện phía Nga và Ukraine chưa bình luận về nhận định trên của Bộ Quốc phòng Anh. Cũng theo Sky News, ngày 2 tháng 3, quân đội Nga tiếp tục làm mưa làm gió ở Bakhmut khi trận chiến dữ dội giành lấy thành phố phía đông đang diễn ra ác liệt. Trong khi đó, binh sĩ Ukraine vẫn đang nỗ lực chống cự không ngừng. Trong một bài đăng trên Telegram ngày 2 tháng 3, Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine cho biết Nga vẫn đang tiến lên và đang tấn công thành phố. Đáng chú ý, nghị sĩ Ukraine Serhiy Rachmanin cảnh báo rằng sớm hay muộn, Ukraine sẽ phải sớm rút khỏi Bakhmut, đồng thời nói thêm rằng không có nghĩa lý gì khi giữ nơi này bằng mọi giá. Cũng theo đài Sky News ngày 2 tháng 3, Bộ Quốc phòng Ukraine thông báo các lực lượng nước này đã chặn đứng 170 cuộc tấn công của quân đội Nga trong 24 giờ qua. Ngoài ra, cơ quan mật vụ của Ukraine đã có cuộc săn đêm và phá hủy nhiều xe tăng Nga. Trong một bản cập nhật sáng nay, Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết đã có 14 cuộc tấn công bằng tên lửa vào khu vực dân cư trên khắp cả nước. Nga cũng thực hiện 21 cuộc không kích, trong đó có 58 vụ thực hiện bằng rocket. Theo bộ này, lực lượng của Moscow tập trung vào các hướng Kupian, Liman, Bakhmut, Avdiivka và Shakhtar. Trong khi đó, Ukraine đã thực hiện 16 cuộc không kích vào các khu vực có quân Nga chiếm đóng. Ở một diễn biến khác, cũng theo Sky News, cơ quan mật vụ Ukraine SUB đã phá hủy 6 xe tăng Nga chỉ trong một đêm ở khu vực phía đông Luhansk. Trong một tuyên bố, SBU cho biết hai nhóm đã tổ chức một cuộc săn đêm trong khu vực và tìm cách vô hiệu hóa hoàn toàn thiết bị của kẻ thù. Sky News không thể xác minh độc lập các báo cáo chiến trường trên. Cũng liên quan đến giao tranh ở Ukraine, theo báo cáo của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, Nga dường như đang tăng cường các hoạt động ngụy tạo bằng chứng giả để đánh lạc hướng dư luận khỏi tình hình hiện nay trên chiến trường Ukraine. Cập nhật được công bố trên đài Sky News ngày 2 tháng 3. Trong bản cập nhật, Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho biết, Bộ Quốc phòng Nga cáo buộc Mỹ và các đồng minh lên kế hoạch thực hiện một vụ khiêu khích ở Ukraine bằng cách sử dụng chất độc hóa học. Theo ISW, chiến dịch thông tin của Nga nhằm giảm thiểu tác động từ diễn biến trên chiến trường Ukraine, đồng thời làm chậm việc cung cấp xe tăng và các thiết bị khác của phương Tây cho Ukraine. Tổ chức này nói thêm, Bộ Quốc phòng Nga và các quan chức hàng đầu của nước này có thể sẽ tăng cường tham gia các chiến dịch thông tin như vậy khi cuộc tấn công ở miền Đông
gần đến đỉnh điểm và cơ hội cho cuộc phản công của Ukraine tăng lên. Hiện phía Nga chưa bình luận về thông tin trên. Đáng chú ý, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba ngày 1 tháng 3 tuyên bố rằng nước này đã chiến thắng cuộc khủng bố mùa đông của Nga. Đặc biệt, ông còn nói về năm thất bại của Moscow, trong đó việc Ukraine có thể vượt qua được mùa đông khắc nghiệt chính là thất bại lớn thứ 5 của Nga, theo Ukrainska Pravda. Cụ thể, Ngoại trưởng Ukraine nói trên mạng xã hội rằng, vào ngày 1 tháng 3, Tổng thống Putin đã chịu thất bại thứ 5 kể từ khi xung đột nổ ra. Ukraine đã chiến thắng một mùa đông kinh hoàng. Chúng tôi đã vượt qua mùa đông khắc nghiệt nhất trong lịch sử. Dù bị bao vây bởi cái lạnh và bóng tối, chúng tôi không gục ngã. Ông cũng lưu ý rằng Ukraine được các đối tác ủng hộ và đây cũng là một chiến thắng cho EU vì Liên minh châu Âu đã tồn tại mà không cần khí đốt của Nga. Tiếp đến, ông liệt kê 4 thất bại khác của Nga kể từ khi nổ ra chiến dịch quân sự. Thất bại đầu tiên là khi chúng tôi không cho phép Nga gieo rắc nỗi sợ hãi ngay từ những phút đầu tiên của cuộc tấn công. Thất bại thứ hai là khi chúng tôi phá vỡ kế hoạch đánh nhanh thắng nhanh của Nga. Ukraine đã không thất thủ, không phải chỉ trong 3 ngày, 7 tháng hay 1 năm, và Ukraine sẽ không bao giờ sụp đổ. Theo Ngoại trưởng Ukraine, đòn giáng thứ 3 xuống Nga diễn ra trên mặt trận ngoại giao. Đó là việc Liên minh quốc tế ủng hộ Ukraine, các nghị quyết, sự cô lập, dòng chảy vũ khí, lệnh trừng phạt, các viện trợ năng lượng, tài chính và nhân đạo cho Ukraine. Còn thất bại thứ tư là việc nước này để mất một số lượng lớn lãnh thổ từng kiểm soát của Ukraine do các hoạt động và cuộc phản công hiệu quả của lực lượng vũ trang Ukraine cũng như các lực lượng phòng thủ khác. Hiện phía Nga chưa bình luận về tuyên bố trên của Ukraine. Một thông tin bên lề liên quan đến xung đột Nga-Ukraine, Sputnik ngày 2 tháng 3 dẫn lời Ngoại trưởng Hungary Tamás Benszter cho biết, Liên minh châu Âu EU đã khẳng định rằng họ coi lệnh trừng phạt bắn ở Ukraine là một lằn ranh đỏ và sẽ không đồng ý với điều đó. Cụ thể thế nào? Mời quý vị hãy cùng tiếp tục theo dõi. Ngoại trưởng Hungary nói với đài phát thanh Kossuth, ngay cả khi biết rằng Brussels đại diện cho một bên tham chiến, nhưng chúng tôi vẫn cảm thấy sốc. Nhân dịp kỷ niệm 1 năm chiến dịch quân sự, chúng tôi đã đề xuất trong các tài liệu về một lệnh ngừng bắn và bắt đầu đàm phán, nhưng chúng đều bị bác bỏ. Theo ông, Brussels nói rõ rằng lệnh ngừng bắn ngay lập tức là một lằn ranh đỏ. Họ không chấp nhận điều này vì họ cho rằng xung đột phải tiếp tục cho đến khi Ukraine giành chiến thắng. Theo vị Ngoại trưởng, Hungary ủng hộ các cuộc đàm phán hòa bình và tin rằng không thể có người chiến thắng trong xung đột. Hiện về phía EU chưa bình luận về tuyên bố của Ngoại trưởng Hungary. Kể từ khi nổ ra cuộc xung đột, Hungary đã liên tục phản đối các biện pháp trừng phạt đối với ngành năng lượng và việc cung cấp vũ khí cho Ukraine. Đầu tháng 3 năm ngoái, Quốc hội Hungary đã ban hành sắc lệnh cấm cung cấp vũ khí cho Ukraine từ lãnh thổ Hungary. Ngoại trưởng Peter Szijjártó giải thích rằng Budapest tìm cách bảo vệ lãnh thổ Transcarpathia, nơi người dân tộc Hungary sinh sống, vì việc cung cấp vũ khí qua lãnh thổ của họ sẽ biến nước này trở thành mục tiêu quân sự hợp pháp của Nga. TASS ngày 2 tháng 3 dẫn lời Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock nhắc lại rằng vấn đề cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine hiện không nằm trong chương trình nghị sự của Berlin. Tờ Welt dẫn lời bà nói, chúng tôi không tổ chức tranh luận về vấn đề này. Vào tháng 2, nhà ngoại giao hàng đầu Ukraine Dmytro Kuleba nói rằng Kiev chưa nhận được bất kỳ cam kết nào từ các quốc gia về việc cung cấp máy bay chiến đấu. Trước đó, chính phủ Đức lưu ý rằng họ không xem xét việc cung cấp máy bay chiến đấu cho Kiev. Mặt khác, hôm 1 tháng 3, Thủ tướng Đức Olaf Scholz nói rằng Nga nên rút quân khỏi Ukraine để có thể thúc đẩy tiến trình đàm phán hòa bình. Theo Anadolu cho biết, phát biểu tại cuộc họp báo chung với Thủ tướng Latvia Karyžanis Karin, ông Scholz tái khẳng định sự ủng hộ của Đức đối với Ukraine và kêu gọi Nga thực hiện các bước cần thiết về hòa bình. Khi được hỏi về những cảnh báo của Ukraine về một cuộc tấn công quy mô lớn tiềm tàng của Nga và Kiev không ngừng kêu gọi viện trợ thêm khí tài và đạn dược, ông Scholz đã hứa sẽ tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Thưa quý vị, ngay sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin ký luật chính thức đình chỉ hiệp định vũ khí hạt nhân New START, hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân cuối cùng còn lại giữa Mỹ và Nga, phía Washington đã có động thái đáng chú ý. Theo RT, ngày 1 tháng 3, máy bay chủ chốt của Hải quân Mỹ đã hạ cánh xuống Ireland. Theo một bài đăng trên Twitter, Bộ Tư lệnh Lực lượng Mỹ ở châu Âu EUCOM cho biết, chiếc E-6B Mercury được mệnh danh là máy bay ngày tận thế của Hải quân Mỹ đã đáp xuống quốc gia châu Âu. Phi hành đoàn của máy bay đã gặp đại sứ Mỹ tại Ireland, cũng như giới chức ngoại giao và quân sự khác. Theo tuyên bố, máy bay đang tiến hành các hoạt động trong khu vực do EUCOM chịu trách nhiệm. Chiếc E-6B Mercury
thường được gọi là máy bay tận thế vì nó được thiết kế để phục vụ một sở chỉ huy trên không, trong trường hợp xảy ra chiến tranh hạt nhân tổng lực, thảm họa hoặc các xung đột quy mô lớn khác. Theo Lầu Năm Góc, chiếc máy bay này cho phép Bộ Tư lệnh Mỹ liên lạc với cả hệ thống vũ khí chiến lược và phi chiến lược, cho phép phóng tên lửa đạn đạo từ mặt đất và tàu ngầm có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Thông tin này được công bố ngay sau khi Moscow gửi cho Washington công hàm chính thức về việc đình chỉ tham gia Hiệp ước New START. Hiệp ước giới hạn kho dự trữ hạt nhân của cả hai quốc gia và cho phép các bên thanh sát kho vũ khí của đối phương để xác nhận việc tuân thủ. Tuy nhiên, cả Moscow và Washington đều cáo buộc đối phương không tuân thủ thỏa thuận. Vào tuần trước, Tổng thống Putin tuyên bố đình chỉ tham gia hiệp ước, cáo buộc Mỹ đang cố gắng tái thiết lập trật tự quốc tế để phù hợp với lợi ích riêng của mình. Tổng thống cũng chỉ ra những tuyên bố của các nhà lãnh đạo phương Tây rằng họ muốn gây thất bại chiến lược cho Nga, trong khi công khai hỗ trợ các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Ukraine nhằm vào các căn cứ chiến lược của Nga. Trước khi Moscow có thể tiếp tục tuân thủ hiệp ước, ông Putin cho biết họ phải có ý thức rõ ràng về kho vũ khí hạt nhân của NATO, bao gồm cả vũ khí do Anh và Pháp nắm giữ. Tướng về hưu, cựu cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Mark Meadows mới đây đã cảnh báo 2 năm tới sẽ là giai đoạn nguy hiểm, xung đột Mỹ-Trung có thể nổ ra vì vấn đề Đài Loan. Thông điệp trên được ông đưa ra trong phiên điều trần về Trung Quốc của Ủy ban lựa chọn Hạ viện. Theo thông tin được Sputnik đăng tải hôm 2 tháng 3 trong bài phát biểu trước các nhà lập pháp Mỹ, tướng về hưu Mark Meadows, một người được cho là có tư tưởng khá hiếu chiến, đã chỉ ra cuộc bầu cử vào năm 2024 của Mỹ có thể trở thành điểm yếu để Trung Quốc khai thác. Ông nói rằng quân đội Trung Quốc đã nghiên cứu các thiết bị quân sự của Mỹ và tìm được cách vô hiệu hóa chúng. Do đó, Washington cũng cần phải nhanh chóng tìm ra giải pháp đối phó với sự tiến bộ của Bắc Kinh. Ông Mark Meadows lưu ý thêm, để hiểu được động lực địa chính trị đương đại, cần phải nắm bắt được yếu tố cốt lõi trong tuyên bố chung của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin trước Thế vận hội Bắc Kinh. Vị tướng về hưu chỉ ra, thông điệp mà hai nước nói trên đưa ra là này, Mỹ phương Tây, thế giới tự do mà các người xây dựng đã kết thúc, đã đến lúc bước vào kỷ nguyên mới của quan hệ quốc tế do chúng tôi chi phối. Theo Sputnik News, phiên điều trần đã có lúc bị gián đoạn bởi một số nhà hoạt động vì hòa bình thuộc nhóm phản chiến Cốt Pinh. Họ mang biểu ngữ và áo phông với nội dung Trung Quốc không phải là kẻ thù, tiền cho người nghèo không phải để đổ vào xung đột. Ít nhất một trong số các nhà hoạt động đã bị cảnh sát bắt giữ. Thông tin khác liên quan đến khu vực châu Á, hôm 2 tháng 3, văn phòng của Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, tướng Kim Seong-kyum cho biết ông đã thị sát các cuộc tập trận phối hợp hoạt động đặc biệt giữa quân đội nước này với Mỹ, đồng thời kêu gọi các lực lượng duy trì khả năng tấn công cơ sở quan trọng của kẻ thù mà không được phép thất bại. Hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc cho biết. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, gọi tắt là JCS, tướng Kim Seong-kyum đã kiểm tra sự sẵn sàng của lực lượng đặc nhiệm khi tham gia cuộc tập trận thường niên TIC-9 với Mỹ. Cuộc tập trận năm nay có sự tham gia của máy bay trực thăng AC-130J và máy bay vận tải MC-130J của Hoa Kỳ. Theo Yonhap, ông Kim Seong-kyum đã thị sát cuộc tập trận giữa bối cảnh có nhiều lo ngại rằng Triều Tiên có thể thực hiện các hành động khiêu khích nhằm đáp trả cuộc tập trận lá chắn tự do thường kỳ của Mỹ-Hàn bắt đầu vào cuối tháng 2. Trong một thông cáo báo chí, JCS cho biết ông Kim đã nhấn mạnh cần phải tăng cường khả năng tấn công liên tục vào cơ sở quan trọng của kẻ thù, đồng thời thúc đẩy khả năng hiệp đồng tác chiến thông qua các hoạt động tập huấn thực tế và tương tác giữa các đồng minh. Ông Kim cũng chỉ ra các mối đe dọa khiêu khích ngày càng tăng của Triều Tiên, đồng thời kêu gọi quân đội xây dựng khả năng chiến đấu có thể gây tổn thất nghiêm trọng cho kẻ thù. Ông cũng nhấn mạnh mục tiêu phải luôn giành chiến thắng nếu rơi vào xung đột. Theo JCS, đây là lần đầu tiên AC-130J được điều đến bán đảo Triều Tiên để tham gia các cuộc tập trận của đồng minh. JCS đã công bố một số cảnh quay về cuộc tập trận, cho thấy chiếc AC-130J bắn tên lửa AGM-176 Griffin, AGM-114 Hellfire và bom GBU-39 trong cuộc tập trận tấn công chính xác vào mục tiêu là một hòn đảo không có người ở. Trong một cuộc họp báo, Đại tá Hàn Quốc Lee Sung-yun, phát ngôn viên của JCS nói AC-130J là phiên bản nâng cấp mới nhất của loại máy bay này. Lần đầu tiên nó được triển khai với bán đảo Triều Tiên để góp phần củng cố liên minh Hàn Quốc-Mỹ. Yonhap cho biết thêm, để chuẩn bị cho cuộc tập trận nói thêm, Hoa Kỳ đã triển khai AC-130J từ căn cứ không quân Hurst ở Florida và máy bay MC-130J từ cánh hoạt động đặc biệt thứ 353 tại căn cứ không quân Kadena ở Nhật Bản.
Đại úy Kimberly Chatter, giám đốc phụ trách các vấn đề công cộng của Bộ Tư lệnh Chiến dịch đặc biệt Hoa Kỳ-Hàn Quốc, nói với Yonhap rằng AC-130J được điều động để thể hiện khả năng răn đe mở rộng của Hoa Kỳ. Khả năng răn đe mở rộng đề cập đến việc Hoa Kỳ cam kết huy động toàn bộ khả năng quân sự của mình, bao gồm cả hạt nhân, để bảo vệ các đồng minh. Gần đây, thông tin Trung Quốc tuyển dụng cựu phi công Anh để huấn luyện cho quân đội nước mình đang khiến nhiều quốc gia lo ngại. Reuters đưa tin hôm 2 tháng 3, Tư lệnh Không quân Anh đã gọi động thái trên là không thể chấp nhận được. London đã chia sẻ thông tin với Úc và đồng minh để cùng cảnh báo các phi công không nên làm việc cho Trung Quốc. Tháng 10 năm 2022, Anh Quốc cho biết sẽ thay đổi luật để chỉ định hành vi bất chấp cảnh báo, tiếp tục huấn luyện quân đội nước ngoài của một cựu phi công là hành vi phạm tội. Trong một cuộc phỏng vấn với đài ABC tại triển lãm hàng không Avalon ở Úc, Tư lệnh lực lượng không quân Hoàng gia Anh Mike Wetton chia sẻ, chúng tôi đã nói rõ việc tuyển mộ phi công quân sự nước ngoài là điều không thể chấp nhận được. Chúng tôi đang chuẩn bị công khai chỉ trích Trung Quốc. Úc cũng cho biết để siết chặt luật, để ngăn chặn tình trạng tương tự. Tuần trước, Giám đốc tình báo Úc cũng đã cảnh báo mối đe dọa an ninh từ việc các cựu phi công quân sự làm việc đào tạo cho quốc gia khác. Thậm chí ông đã gọi họ là tay sai nước ngoài. Ông Winston nói với ABC, Anh có quan hệ hợp tác tình báo chặt chẽ với Úc và các đồng minh khác, nên các nước sẽ chia sẻ thông tin cho nhau và cùng nhau đề cao cảnh giác. Vị lãnh đạo cũng lưu ý thêm, ông tin rằng những cảnh báo công khai đã phần nào phát huy hiệu quả. Trung Quốc chưa có phản hồi về thông tin trên. Hồi tháng 10 năm ngoái, tờ South China Morning Post cho biết, một tạp chí quân sự Trung Quốc cho biết Hải quân của Bắc Kinh đang thiếu phi công lái tiêm kích trên tàu sân bay. Ở diễn biến khác, hôm 2 tháng 3, Hải quân Hoàng gia Anh cho biết đã thu giữ vũ khí của Iran từ một tàu buôn lậu hoạt động ở vùng biển quốc tế thuộc vịnh Oman. Lô khí tài có cả tên lửa chống tăng, có hệ thống dẫn đường. Thông tin được Reuters đăng tải. Anh cho biết, khi di chuyển với tốc độ cao trong bóng tối suốt nhiều giờ từ Iran về phía Nam, con tàu đã bị một máy bay không người lái do thám của Mỹ phát hiện. Máy bay trực thăng của Anh cũng theo dõi mục tiêu này. Theo Bộ Quốc phòng Anh, khi bị phát hiện, con tàu cố gắng tiến về phía lãnh hải Iran nhưng đã bị thủy quân lục chiến Hoàng gia Anh chặn đường và thu giữ các kiện hàng khả nghi. Bước kiểm tra ban đầu cho thấy các kiện hàng có chứa tên lửa chống tăng và các thành phần trong tên lửa đạn đạo tầm trung của Iran. Anh cho biết đã thông báo với Liên Hợp Quốc về vụ bắt giữ. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace tuyên bố, sự hiện diện thường trực của Hải quân Hoàng gia Anh ở vùng vịnh đã chứng minh cam kết của chúng tôi trong việc duy trì luật pháp quốc tế cũng như giải quyết các mối đe dọa hòa bình và an ninh toàn thế giới. Được biết, đầu năm ngoái, Hải quân Hoàng gia Anh cũng đã tiến hành 2 vụ bắt giữ vũ khí của Iran cũng tại vùng vịnh. Thưa quý vị, những giải mật công bố hôm 1 tháng 3 về cuộc điều tra của cộng đồng tình báo Mỹ trên toàn cầu đã kết luận rằng rất khó có khả năng một đối thủ nước ngoài chịu trách nhiệm gây ra hội chứng Havana, căn bệnh bí ẩn đã ảnh hưởng đến các nhà ngoại giao và sĩ quan tình báo Hoa Kỳ trên toàn thế giới. Tuy nhiên, Nhà Trắng ngày 1 tháng 3 cho biết sự ủng hộ của ông Biden đối với những nhân viên chịu ảnh hưởng vẫn không thay đổi. Thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre phát biểu tại một cuộc họp báo rằng chính phủ Mỹ sẽ tiếp tục chăm sóc nhân viên cũng như hỗ trợ các nỗ lực nghiên cứu theo đạo luật Havana. Các triệu chứng của bệnh Havana được báo cáo lần đầu tiên tại thủ đô Havana của Cuba vào năm 2016 như đau nửa đầu, buồn nôn, suy giảm trí nhớ và chóng mặt. Khoảng 1.500 trường hợp bị hội chứng Havana đã được báo cáo bởi các cơ quan ban ngành của chính phủ Hoa Kỳ, bao gồm cả một số trường hợp từ đầu năm nay. Được biết, 7 trong số 18 cơ quan tình báo Hoa Kỳ đã tiến hành kiểm tra kéo dài hơn 2 năm tại 90 quốc gia và không tìm thấy bằng chứng đáng tin cậy nào chứng minh đối thủ của Hoa Kỳ sở hữu vũ khí và thiết bị, bao gồm cả thiết bị phát ra xung năng lượng điện tử để gây ra các triệu chứng trên. Một quan chức tình báo Hoa Kỳ cho biết, các cơ quan của họ thậm chí đã xem xét khả năng người ngoài hành tinh gây ra triệu chứng, nhưng đã loại trừ khả năng đó. Đến nay, nguyên nhân thật sự vẫn còn là bí ẩn. Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI ngày 1 tháng 3 thông báo đã bắt một người đàn ông khi người này có ý định đặt một thiết bị gây nổ trên máy bay. Mark Mapley, 40 tuổi, bị bắt tại sân bay quốc tế Lehigh Valley ở Pennsylvania sau khi vali của anh ta kích hoạt chuông báo động. Theo FBI, ông Mapley đến từ thành phố Lanford, bang Pennsylvania, bị bắt khi chuẩn bị cho chuyến bay đến Sanford, Florida. Cơ quan quản lý an ninh vận tải Mỹ TSA cho biết, một trong những quan chức đã tìm thấy một vật bên trong vali nghi là thiết bị gây nổ.
Sau khi chuông báo động kêu, nhà chức trách đã báo ngay lập tức với an ninh tại sân bay. Vài phút sau, ông Muffley rời sân bay. Tối hôm đó, ông bị bắt tại nhà riêng. FBI cho biết thêm, hiện chưa có thông tin chi tiết về vụ việc. Kể cả mục đích của ông Muffley, ABC News đưa tin ông Muffley sẽ ra tòa vào thứ Năm. Sân bay cho biết họ đã đóng một phần nhà ga chính khi các nhà chức trách khám xét vali khả nghi. Còn bây giờ là một số tin tức xã hội đáng quan tâm. Reuters ngày 2 tháng 3 công bố hình ảnh cho thấy nhiều người dân tụ tập bên ngoài nhà ga Thessaloniki sau vụ tai nạn tàu hỏa thương tâm gần thị trấn Larissa, miền trung Hy Lạp vào tối ngày 28 tháng 2. Đoạn video cho thấy một đám đông lớn tập trung bên ngoài nhà ga hô vang, tiến lên mọi người, đừng cúi đầu, điều duy nhất chúng ta nên làm là phản kháng một lần nữa. Người biểu tình cũng xô xát với cảnh sát ở thủ đô Hy Lạp vào tối ngày 1 tháng 3, sau khi tổ chức một cuộc biểu tình bên ngoài văn phòng của nhà điều hành tàu Hellenic Train. Tính đến ngày 2 tháng 3, ít nhất 38 người đã thiệt mạng sau khi một đoàn tàu chở khách và một đoàn tàu chở hàng tông vào nhau, trong vụ tai nạn đường sắt kinh hoàng nhất trong lịch sử Hy Lạp. Nhiều nạn nhân được cho là sinh viên đại học trở về nhà sau kỳ nghỉ lễ dài. Giới chức cho biết, số người tử vong dự kiến sẽ tăng hơn nữa. Nhiệt độ trong một toa tàu đã tăng lên 1.300 độ C sau khi bốc cháy. Hiện các nhà chức trách đang làm việc để xác định nguyên nhân vụ tai nạn. Được biết, hai đoàn tàu đã đi trên cùng một đường ray và đâm trực diện. Thung lũng Tempe, nơi xảy ra vụ tai nạn, là một địa điểm nổi tiếng với các sự cố thương tâm. Năm 2003, 23 học sinh thiệt mạng trong một vụ tai nạn xe buýt cũng chính tại thung lũng này. Trong lúc Israel đang chịu tình cảnh hỗn loạn chính trị do chính phủ nỗ lực thúc đẩy cách tư pháp, một nhóm cựu chiến binh đã quyết định tổ chức biểu tình theo một cách khá độc đáo. Tuần trước, chỉ vài ngày trước khi Quốc hội bỏ phiếu về cải cách trên, các cựu chiến binh đã lấy một chiếc xe tăng cũ của Israel, phủ lên nó một bản sao của tuyên ngôn độc lập Israel, lái xe tăng đến một cuộc biểu tình ở miền Bắc. Reuters dẫn lời các cựu chiến binh nói rằng họ đã chọn xe tăng Israel, vốn đã tham chiến trong chiến tranh Trung Đông năm 1973 như một biểu tượng sức mạnh để thống nhất một xã hội đang chia rẽ. Họ còn mời người dân đến ký vào bản sao tuyên ngôn độc lập của họ. Theo những người biểu tình, cải cách tư pháp sẽ làm suy yếu sự độc lập của các tòa án, trong khi trao cho chính phủ quyền lực lớn hơn. Điều này sẽ khuyến khích tham nhũng, cô lập Israel về mặt ngoại giao và tàn phá nền kinh tế của quốc gia Trung Đông. Theo Reuters, kế hoạch của chính phủ cũng gây lo ngại giữa các nhà kinh tế, cựu quan chức an ninh và chuyên gia pháp lý trong và ngoài nước. Tuy nhiên, Thủ tướng Netanyahu nói rằng các cải cách sẽ củng cố nền dân chủ và thúc đẩy thương mại. Ông gọi những người biểu tình là những người theo chủ nghĩa vô chính phủ, không muốn chấp nhận chiến thắng quyết định của cánh hữu trong cuộc bầu cử hồi tháng 11 năm ngoái. Ngày 21 tháng 2, Quốc hội Israel đã bỏ phiếu tán thành kế hoạch cải cách tư pháp của Thủ tướng Netanyahu. Các dự luật sẽ được đưa trở lại Ủy ban Pháp luật để thảo luận thêm, sau đó được đưa ra xem xét lần thứ 2 và thứ 3 trong phiên họp toàn thể trước khi trở thành luật. Reuters ngày 2 tháng 3 dẫn lời những người nuôi ong cho biết các vụ cháy rừng ở Chile những tuần gần đây đã gây ra nhiều rủi ro với các tổ ong và khiến sản lượng mật ong năm 2023 của quốc gia Nam Mỹ gặp rủi ro. Cụ thể thế nào? Mời quý vị hãy cùng tiếp tục theo dõi. Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp Chile, các vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi khoảng 441.000 ha rừng, gây ảnh hại tới hơn 40.000 tổ ong. Một người nuôi ong ở Chile, ông Hamed Hiss, đã chia sẻ với Reuters một đoạn video về những chiếc hộp chứa tổ ong đã cháy thành than. Tôi chỉ có hơn 150 tổ ong, nhưng đám cháy đã khiến tôi mất khoảng 135 tổ, ông Hiss nói. Theo Reuters, ong có tầm quan trọng đối với ngành sản xuất trái cây của quốc gia Nam Mỹ, khi có nhiều lo ngại rằng môi trường sống tự nhiên của loài côn trùng này đã không còn ở một số khu vực. Tuần trước, Bộ trưởng Nông nghiệp Esteban Venezuela cho biết họ sẽ hoàn thành việc đăng ký đất đai và khởi động chương trình phục hồi tổ ong để vào tháng 8 tới, đàn ong sẽ có điều kiện gây tổ khi mùa xuân đến. Trong khi đó, các nhà chức trách cũng đã chuyển thức ăn đến cho những con ong còn sống sót sau các trường hợp khẩn cấp. Tesla sẽ xây dựng một nhà máy mới ở miền Bắc Mexico. Thông báo được Tổng thống Mexico đưa ra ngày 28 tháng 2, đánh dấu nỗ lực của gã khổng lồ ngành xe điện mở rộng hoạt động bên ngoài nước Mỹ. Reuters dẫn lời Tổng thống Andrés Manuel López Obrador cho biết, toàn bộ công ty Tesla sẽ đến Mexico, mô tả đây sẽ là khoản đầu tư dành cho một nhà máy ô tô rất lớn.
Thông báo của nhà lãnh đạo đã xua tan những lo ngại gần đây rằng ông có thể hủy bỏ khoản đầu tư trên bằng cách lắp đặt các điều kiện đối với hãng ô tô. Theo Reuters, khoản đầu tư ban đầu sẽ trị giá khoảng 1 tỷ đô la Mỹ. Các giai đoạn tiếp theo có thể nâng tổng đầu tư lên 10 tỷ đô la Mỹ, theo một nguồn thạo tin cho hay. Hiện Tesla chưa bình luận về thông báo trên của Tổng thống Mexico. Ngoài hai nhà máy tại bang California và Texas ở Mỹ, Tesla còn có nhà máy tại Berlin, Đức và Thượng Hải, Trung Quốc. Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường mới đây cho biết, đối mặt với tình hình quốc tế và khu vực phức tạp, sự hợp tác hiệu quả đang diễn ra giữa nước này với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF không chỉ có lợi cho cả hai bên, mà còn cho cộng đồng quốc tế nói chung để cùng nhau giải quyết những thách thức toàn cầu. Ông Lý đưa ra nhận xét như vậy trong cuộc trò chuyện qua điện thoại với giám đốc điều hành IMF, bà Kristalina Georgieva. Lưu ý Trung Quốc đang là nước phát triển lớn nhất thế giới và là người thúc đẩy tích cực hợp tác giữa Nam và Bắc bán cầu. Ông Lý nói Trung Quốc cam kết xóa bỏ hàng rào phân chia Bắc Nam này. Theo ông, việc giải quyết vấn đề nợ của các nước có thu nhập thấp cần sự quan tâm của tất cả các chủ nợ. Trung Quốc sẵn sàng đóng vai trò xây dựng trong việc giải quyết vấn đề nợ của các nước liên quan trong khuôn khổ đa phương. Trung Quốc kêu gọi tất cả cùng hợp tác và chia sẻ gánh nặng một cách công bằng nhằm hỗ trợ các nước có thu nhập thấp vượt qua thách thức kinh tế và đạt được sự phát triển bền vững. Ông Lý thông tin, năm 2022, các yếu tố bất ngờ như đại dịch COVID-19 đã tác động đáng kể đến nền kinh tế Trung Quốc. Chính phủ đã phản ứng nhanh chóng và dứt khoát để ổn định kinh tế, qua đó cũng ổn định thị trường. Bà Georgieva nói rằng, kinh tế Trung Quốc đang phát triển tốt trong thời gian gần đây, đã đóng góp vào sự phát triển kinh tế thế giới và sẽ tiếp tục là động lực cho tăng trưởng kinh tế toàn cầu. IMF đã nâng cao đáng kể kỳ vọng đối với tăng trưởng kinh tế của Trung Quốc. Bà Georgieva cảm ơn Trung Quốc về thái độ tích cực, mang tính xây dựng, cũng như nỗ lực hỗ trợ các nước đang phát triển xử lý khủng hoảng nợ. Bà mong Trung Quốc sẽ tích cực hơn nữa, nhất là trong vấn đề xử lý các khoản nợ xấu mà Trung Quốc cho những nước nghèo vay. Xin được chuyển sang phần tin thể thao quốc tế. Thưa quý vị, với phong độ không được tốt sau khi bị Man United loại ở Europa League và thua Almeria tại La Liga hồi tuần trước, Barcelona hiện đang chịu nhiều áp lực trước cuộc chạm trán kình địch Real Madrid, trận lượt đi bán kết Cúp Nhà vua Tây Ban Nha rạng sáng nay. Tiền đạo Ansu Fati vượt qua bài kiểm tra thể lực, trở lại tập luyện trước chuyến làm khách đến Bernabeu là sự an ủi duy nhất với huấn luyện viên Xavi khi nhà cầm quân tiếp tục thiếu Ousmane Dembele, Pedri và Lewandowski. Mục tiêu hiện tại của Barca là hai đấu trường quốc nội. Tôi biết đội bóng đang trong thời điểm quan trọng. Trận đấu ngày mai sẽ là cách chúng tôi phản ứng với những gì đã diễn ra. Thời điểm này năm ngoái, tôi nhớ Barca trong tình cảnh còn tồi tệ hơn. Nhưng giờ chúng tôi đang có được những cơ hội. Real đã thắng Barca 3-1 trong trận lượt đi La Liga. Đến tháng Giêng, đội bóng xứ Catalan đòi được món nợ khi thắng trận tranh siêu cúp Tây Ban Nha với cùng tỷ số. Và phần cuối của chương trình sẽ là thông tin về môn thể thao quần vợt. Thưa quý vị, tại giải quần vợt ATP 500 Dubai Championship, mới đây hạt giống hàng đầu Novak Djokovic đã thắng dễ dàng tay vợt Telon Gripur của Hà Lan để điền tên vào tứ kết. Đẳng cấp vượt trội sớm được số 1 thế giới người Serbia thể hiện. Djokovic khởi đầu thuận lợi bằng bàn bẻ giao bóng và kết thúc sớm ván 1 với thêm một break. Phía bên kia, Gripur chỉ kịp để lại dấu ấn bằng game đấu giằng co trong ván 2, kéo dài đến 14 điểm đều. Trước khi Djokovic có 2 bàn bẻ giao bóng để thắng chung cuộc sau 2 set 6-2, 6-3. Đối thủ tại vòng 3 của Djokovic là hạt giống số 5 người Ba Lan, Hubert Hurkacz. Cũng vào tứ kết giải đấu tại Tiểu Vương quốc Ả Rập Thống Nhất còn có Daniil Medvedev trước Alexander Boklik, người Kazakhstan, hạt giống số 3 người Nga, áp đảo với tỷ lệ giao bóng 1, thắng điểm lên đến 97%. Có 3 bàn bẻ giao bóng để thắng nhanh 6-4, 6-2 chỉ sau hơn 1 giờ thi đấu. Đối thủ tiếp theo của Medvedev là hạt giống số 8, Bonakuric. Một bảo tàng ở thủ đô Mexico ngày 1 tháng 3 đã khai mạc cuộc triển lãm kỷ niệm 45 năm ngày phát hiện tác phẩm điêu khắc nữ thần mặt trăng, thời kỳ trước khi người châu Âu tìm ra châu Mỹ. Bảo tàng Templo Mayor ở Mexico City tổ chức cuộc triển lãm nhằm tôn vinh nữ thần Quetzalcoatl, một tác phẩm điêu khắc được phát hiện vào tháng 2 năm 1978. Theo Reuters, phát hiện này là một cột mốc quan trọng trong lịch sử khảo cổ học Mexico, làm sáng tỏ nền văn hóa của người Aztec trước khi đế chế này rơi vào tay người Tây Ban Nha vào năm 1521.
Triển lãm bao gồm 158 hiện vật khảo cổ như tác phẩm điêu khắc thỏ mặt trăng hay vị thần chiến tranh Taletecuhtli. Người Aztec, một dân tộc hiếu chiến và sùng đạo sâu sắc, đã xây dựng các công trình đồ sộ, cai trị một đế chế trải dài từ vịnh Mexico đến Thái Bình Dương và bao gồm phần lớn miền trung Mexico ngày nay. Vào năm 1521, sau cuộc bao vây kéo dài 3 tháng, lực lượng Tây Ban Nha dưới quyền của Herdós đã chiếm được thủ đô Tenochtitlan, chấm dứt đế chế Aztec. Và thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.